Quỳnh Hương quay lại trong tập phát sóng tiếp theo của series Yêu thương chữa lành, chuỗi các đoạn tư liệu ghi lại các ca bệnh nan y đã được chữa khỏi bằng một phương pháp mà y học thế giới chưa từng biết đến. Với hy vọng mang lại cho mọi người một góc nhìn mới về căn nguyên gây bệnh, về sức mạnh của lòng yêu thương, của việc thay đổi nhận thức, lối sống, hay chúng tôi còn gọi là chuyển tâm khỏi bệnh. Ắt hẳn, quý vị vẫn còn nhớ câu chuyện của mẹ con chị Huỳnh Mỹ, những người đã may mắn được trao cho công cụ để có thể tự chữa lành bệnh tật cho bản thân. Trong tập phát sóng lần này, chúng tôi xin được giới thiệu câu chuyện còn đặc biệt hơn của anh Cảnh, một con người tử tế và giàu lòng nhân hậu đã được thầy trao thêm cho công cụ, từ đó chuyên tâm học tập và rèn luyện khả năng chữa bệnh hiệu quả cho gia đình, bạn bè và nhiều người khác nữa. Hành trình của anh Cảnh đã bắt đầu như thế nào? Những thay đổi nào đã trải qua trong anh qua từng cột mốc quan trọng? Anh hiểu như thế nào về những câu chuyện tưởng chừng như hoang đường này? Xin mời quý vị cùng theo dõi và khám phá. Cơ duyên nào mà anh thay vì sau khi chữa bệnh lành bệnh rồi thì anh lại quay trở lại nhiều lần và đã trở thành một đệ tử gần thầy và đã giúp ích cho rất nhiều người, là chữa bệnh cho rất nhiều người. Em không phải đến đây để em gặp thầy. Em chỉ là thít chặt cái mối quan hệ của em và chị Hà Tít để giúp nhau cái việc gia đình thôi. Đấy là việc riêng của em thôi, chứ em không mong cầu gì cái việc đến đây gặp thầy cả. Và em thấy ở nơi đây nó có một cái gì đó nó hơi đơn sơ quá so với cái nơi thành phố em ở. Thì em cũng thật lòng, em cũng nói với thầy là thật lòng em rất yêu quý và rất là trân trọng và thương thầy ấy. Bởi vì hôm em đến thì thầy đang đau chân, thì em cũng rất thật lòng, em bảo không, con đi về. Nhưng khổ một cái rằng là nó liên quan đến công việc của chị Hà, nên chị em phải gắn kết với nhau về vấn đề giấy tờ và tài liệu trong vấn đề pháp luật. Chắc anh Hiếu hiểu. Thế nên rằng là đi cùng chị Hà một lần nữa lên đây. Thì lần sau lên ấy, sau khoảng mấy hôm ấy thì mới là như vậy. Tại vì hôm đầu lên thì hôm đó thì thầy đang bận giải quyết công việc cùng với cả em Trí, tức là giải quyết những công việc ở bên ngoài trái đất này. Nhưng nghe mình có hiểu đâu, nó ảo lắm. Thì mà cá nhân em thì em nói thật, em ghét nhất những cái việc mê tín dị đoan vạ. Đấy là ảo rồi, đấy là ảo. Em khẳng định luôn cho nó nhanh, bởi vì em không hiểu về cái đấy. Nhưng mà khi em quay lại vài ngày hôm sau thì thầy hỏi em như vậy thì em gật đầu luôn, bởi vì cái đó là trong lòng em rất mong muốn. Thầy hỏi như thế nào? Thầy hỏi là con có thích học chữa bệnh không? Thì em trả lời luôn là con có ạ. Rất thật. Bởi vì trong lòng em mong muốn cái điều đó thật. Và em rất thích rằng là mình chữa bệnh cho người thân, cho những bạn bè, những hàng xóm, những người mình quen, giúp đỡ mọi người mạnh khỏe. Mà ngay trong đầu em thì em đã có cái danh sách luôn. Bởi vì rằng là cá nhân em thì có nhiều lúc thì em luôn luôn muốn là giúp đỡ các bạn em một chút tiền để họ chữa bệnh, hoặc người thân trong gia đình. Nhưng em biết rằng là không đỡ mấy. Và ở đây thì em thấy đó là cái phương pháp chữa bệnh rất là hay. Cá nhân em thì không hề tò mò, nhưng em được chứng kiến thầy chữa bệnh vào tối hôm đấy thì mình thấy kỳ diệu quá. Em nói luôn đó là kỳ diệu. Nên em rất thích. Nhưng rất may là lúc đó thầy mở lời như vậy thì chắc chắn là em đồng ý luôn. Kỳ diệu cái gì? Kỳ diệu bởi vì người bệnh khỏi luôn. Lúc đó anh chứng kiến ai mà Em không nhớ được chính xác tối hôm đó thầy chữa cho ai, nhưng mà có mấy ca bệnh thì thầy chữa bệnh cho mọi người, và mọi người trước khi đi về đã khỏe rồi. Khỏe rồi. Thế nên rằng là cái đó làm cho mình không ảo nữa, không hiểu sai về vấn đề đó nữa. Và em hiểu ra vấn đề là vấn đề ở đây chính là lúc đó em hiểu là tâm linh tồn tại bên cạnh. Là cuộc sống của chúng ta đang xung quanh chúng ta đang tồn tại những cái thế giới khác, những chiều không gian khác. Đúng rồi. Và thế giới tâm linh ở ngay bên cạnh con người.
và trong mỗi chúng ta. Ừ. Thế thôi. Em nghĩ là dù có nhiều tiền đến đâu đi chăng nữa, nhưng nếu chúng ta bị bệnh hiểm nghèo thì chúng ta, nói chính xác là không có sức khỏe thì chả có gì giá trị nữa. Ừ. Ngay sau cái buổi tối ngày hôm đấy thì thầy trao cho bông hoa, thầy bảo những bông hoa sen này có khả năng chữa bệnh. Thì em về em thực hiện ngay với những người thân trong gia đình Ừ. và những người hàng xóm. Thì em thấy nó có tác dụng liền. Ừ. Thì đó chính là cái động lực mà em quay lại đây ngay. Ừ. Đến bây giờ và ở thời điểm đó thì em hiểu là cá nhân em là bị mất linh hồn. Và khi mất linh hồn thì mình bị yếu, bệnh tật dễ xâm nhập. Và lúc đó thì mình hay bị mất ngủ. Thì do vướng mắc cái khó khăn trong cuộc sống mà mình chưa giải quyết được, thì em rất là căng thẳng, dẫn đến cái việc không ngủ được cả tuần đấy. Ừ. Cá nhân em vẫn hiểu lúc đó một cái điều trong em mà em chưa bỏ được. Đó là cái tôi lớn. Thế nên là cái đức tính, cái tôi nó chính là ngược lại. Theo em hiểu rất đơn giản, sơ sài là cái tôi là sự ngược lại của đức tính khiêm tốn mà các cụ nhà ta vẫn dạy rồi, nhưng mình thiếu mất sự khiêm tốn. Thế nên là cái đó nó dẫn đến cái việc rằng là mình bị tác nhân vào. Thầy cũng dùng những bông hoa và thầy chữa bệnh cho mọi người và chữa cho mình thôi. Nhưng mà cá nhân em thì lúc đó thì em mới hiểu ra rằng là ở thời điểm đó em mới hiểu rằng là vũ trụ bao la và rộng lớn hơn những cái gì mình đã hiểu. Và cụ thể là trong nhiều ngày mà linh hồn em liên tục bị ra ngoài như vậy thì thầy đã nhờ một thế giới mang một sợi dây và có khả năng níu chặt linh hồn lại con người đến tận bây giờ mà anh em vẫn đang sử dụng. Bởi vì con người thường là bị mất linh hồn thì mới bị bệnh. Tại vì khi còn linh hồn ở bên trong cơ thể thì rất khó. Em nghĩ là rất khó. Vâng. Thì cái cơ chế, cái hệ thống miễn dịch trong cơ thể con người sẽ hoạt động khi linh hồn ở bên trong. Miễn dịch, nên vâng, thì khi mà linh hồn ra khỏi thân xác vì một lý do nào đó mà không quay về hoặc là bị mất chẳng hạn, thì cơ thể mình rất dễ bị ốm yếu, hay nói chính xác mình vẫn gọi là bị bệnh. Trong cái phương pháp của chữa bệnh của chúng ta, đúng không, thì thầy hay nhắc đến cái tình yêu thương. Chính xác ạ. Anh được lựa chọn để theo con đường của thầy thì anh phải, cái tình yêu thương đó bản thân nó đã có sẵn trong tim của mình đó. Thì như vậy cái tình yêu thương có phải là cái yếu tố chính để giúp ta chữa bệnh hiệu quả không? Em nghĩ là đó chính là xăng đối với xe. Xăng đối với xe. Và muốn chữa được bệnh thì phải có tình yêu thương. Và mình hiểu đến đâu, cái tình yêu thương mình rộng đến đâu, thì cái hiệu quả trong việc chữa bệnh sẽ nhanh hơn đến đó và sẽ tốt hơn đến đó. Em lấy ví dụ, nếu mình yêu thương một cháu bé bị ốm thì đấy là một cái góc hiểu rất là nhỏ thôi. Nhưng nếu mình yêu thương sự vất vả của hai vợ chồng đã phải nuôi cháu bé và phải rất vất vả tiết kiệm tiền lương, thậm chí đi vay, thậm chí là bán rẻ những tài sản của mình đi, có người còn phải bán cả nội tạng của mình đi để cứu con mình, thì tình yêu thương mình nó rộng mở hơn nữa. Và khi mình yêu thương cả muôn loài và cây cỏ thì tình yêu thương mình rất khác. Và thứ
mà thầy trao cho anh chị em mình thì mình có thể chữa bệnh cho con người, loài người, và đương nhiên loài người thì các loài khác cũng thế, chúng ta đều có thể chữa được. Nhưng chúng ta hiểu được đến đâu thì cái hiệu quả trong cái việc chữa bệnh này nó sẽ tốt và nhanh đến đó. Nó do cái sự hiểu, và cái hiểu đó mình có lan tỏa, hay nói một cách chính xác hơn là mình có giúp người khác tự hiểu được ra vấn đề của họ không. Bởi vì họ phải khơi dậy tình yêu trong chính trái tim họ. Bởi vì tình yêu trong họ cũng có thể có giá trị như mình, thậm chí hơn mình rất nhiều. Họ có hiểu được không? Thì do cái sự giác ngộ như bên nhà Phật vẫn cứ nhấn mạnh rất là rõ, thì đối với con người chúng ta, các cụ nhà ta có dùng cái từ hiểu trong tiếng Việt mình rất là đơn giản. Đã hiểu không? Hiểu chưa? Cái kinh nghiệm cá nhân của mình đúc kết được đến ngày hôm nay, ý nói là sau khi mà mình được học vài năm thì mình hiểu như thế nào trong cái cách rèn luyện của mình. Bởi vì cái đó là rất nhiều người ta rất muốn rèn luyện như vậy. Bởi vì xét cho cùng thì con người cũng tự chữa bệnh cho mình rất nhiều nhưng họ không biết. Bởi vì bệnh tại tâm mà. Thì họ quyết tâm thôi họ cũng khỏi bệnh. Quyết tâm bằng cái tình yêu thương trong chính họ. Họ cũng tự khỏi bệnh nhưng họ không biết đấy thôi. Nhưng mà họ cứ hiểu, và đôi khi chúng ta hiểu thiếu nên thành ra rằng là mình không hiểu ra rằng là chính cái tình yêu thương của những người thân trong gia đình hoặc chính bản thân mình là thứ để giúp mình mạnh khỏe hàng ngày, nhưng mà và có thể giúp đỡ được người khác. Nhưng mà mình hiểu theo một cách thần bí quá, hoặc là đôi khi chúng ta bị che, hoặc là có rất nhiều yếu tố khác, ví dụ là bị cái xấu hại nên chúng ta nó bị ảnh hưởng. Chứ còn thực chất thì cái mà trong tim mình đó là tình yêu thương trong tim mình. Thầy luôn luôn nhẹ nhàng, ân cần, chia sẻ, đầy tình yêu thương như một người cha vậy. Và chính những cái tình cảm đó giúp chúng em hiểu và trưởng thành lên dần. Còn cá nhân em hiểu nữa là chúng ta bắt tay vào hành động thì chúng ta sẽ nhanh hiểu hơn. Ý nói là học đi đôi với hành. Thầy trao cho mình kiến thức và mình đến đây để học thì mình phải thực hành thì mình mới hiểu được. Chứ học mà không hành thì mình hiểu rất là ít. Thì cá nhân em thôi, em nghĩ là vậy. Chứ còn em cũng như một tờ giấy trắng, em cũng chả biết gì hết. Nhưng mà khi mà mình được hiểu như vậy thì cá nhân em trong suốt những năm vừa qua thì mình cũng tham gia chữa rất nhiều những ca bệnh và đều có kết quả ít nhiều. Anh em hy sinh rất là nhiều trong cái công cuộc mà cùng với thầy, là cánh tay nối dài của thầy cùng với thầy để mà cân bằng lại cái thế giới. Bằng chứng là anh em đã đi rất là nhiều chuyến từ Nam ra Bắc, rồi bỏ công việc ở nhà. Gia đình có suy nghĩ gì không anh? Và vì sao các anh thấy rằng đó là một sứ mệnh của mình? Nếu mà nhìn lại những chặng đường mà vừa mới đi thôi thì em nghĩ rằng là theo cá nhân em hiểu thì mình được tham gia vào một phần rất nhỏ lắm trong quá trình thay đổi đó, nhưng mình lại được trực tiếp chứng kiến sự thay đổi đó. Và thầy đã làm cái việc đó và mình được chứng kiến. Còn lại thì cái sự đóng góp của cá nhân thì theo cá nhân em thì em chả đóng góp được mấy. Mặc dù mình ở bên cạnh hoặc là mình đi công tác. Bởi vì cá nhân em hiểu học nữa, học mãi thì cá nhân em là cái người mà vừa đi học và được tham gia thực hành thôi. Và đến cuối đời này cũng vậy.
thì chúng ta luôn luôn học. Thì theo như các cụ nhà mình có dạy thế, thì cá nhân em cũng hiểu và chắc chắn đó là Mình sự muốn thật, hỏi một cái việc cụ thể nhất là đến là gia đình. gia đình anh và các anh chị mà đi làm cái việc mà vào Nam ra Bắc, bỏ công việc riêng tư của mình, thậm chí gọi là cái không kiếm được tiền nữa, thì gia đình có nói gì, gia đình suy nghĩ gì và có thông cảm không? Thực ra thì em vẫn biết rằng là cá nhân em và một số anh em ấy, thì hầu hết gia đình mình cũng không hiểu mình đang làm gì và suy nghĩ gì đâu. Kể cả đến giờ phút này hiểu rất ít, chỉ biết là mình có thể giúp đỡ được gia đình, những người thân, rồi những người quen biết, những mối quan hệ khi mà họ mắc bệnh thôi. Tức là chữa lành bệnh cho họ, chữa bệnh cho họ, giúp họ khỏe hơn và giúp họ những lúc đau yếu, thế thôi. Chứ còn để mà hiểu thì em nghĩ rằng là hiểu lớn hơn đó. chưa hiểu. Em cá nhân em hơi Nhưng mà các anh thì sẽ giải thích với gia đình về chuyện đó như thế nào? thì cá nhân em thì em biết là mỗi một người ở một cái vai trò khác nhau trong gia đình thì lại suy nghĩ về người thân của mình khác. Ví dụ chị em nghĩ khác, con em nghĩ khác, nhưng vợ em lại nghĩ khác về em. Bởi vì vai trò của họ trong gia đình là gì, họ thiếu cái gì, họ khát khao cái gì, hoặc họ cần cái gì thì họ hay nghĩ về cái đó. Thì đó chính là cái mà em nghĩ rằng là vì mục đích chung, hay nói chính xác như các cụ nhà mình vẫn nhấn mạnh và thầy vẫn bảo, đó là lý tưởng. Khi mà đã có lý tưởng vì sự tốt đẹp chung thì những cái đó nó trở nên nhỏ bé. Và các cụ nhà ta đã vất vả suốt bao nhiêu nghìn năm nay, quên thân mình vì đất nước để có được ngày hôm nay, thì những cái thiếu thốn về mặt tình cảm đó, một chút tiền bạc đó, em nghĩ nó chả là cái gì cả. Và cái đóng góp của mình nó trở nên nó nhỏ bé vô cùng. Và gia đình thông cảm cái điều đó. Và thông cảm cái điều đó. Và trong chính em hiểu cái điều đó mới quan trọng. Và các anh em khác cũng thế. Nên mỗi lần ra đi là tinh thần rất là phấp phới và rất là hứng khởi. Kể cả trong những lúc mà bệnh dịch khắp 3 miền Tổ quốc rất là nặng nề, đi lại còn khó, ăn uống cũng không có mấy, thậm chí uống nước thì tìm mua được nước cũng là điều rất là khó. Nếu ví phương pháp chữa bệnh bằng lòng yêu thương là một chiếc xe, thì lòng yêu thương chính là nhiên liệu để chiếc xe có thể đưa ta đến nơi cần đến. Phương pháp chữa bệnh tưởng chừng như phép màu này thực chất bám rễ từ một điều vô cùng giản đơn mà bất kỳ ai trong chúng ta đều có, đó là lòng yêu thương. Chúng tôi hy vọng những chia sẻ của anh Cảnh, từ những điều mà anh mắt thấy tai nghe, sẽ góp phần làm rõ hơn bức tranh về thầy, về yêu thương chữa lành, từ đó gieo những hạt mầm để thay đổi nhận thức và lối sống trong mỗi chúng ta. Chúng tôi cũng hy vọng rằng những nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ có những nghiên cứu sâu hơn về vấn đề này để có thể tìm được phương pháp phục hồi mới cho con người trong tương lai, đồng thời góp phần xây dựng một xã hội phát triển bền vững để có thể giữ gìn sự tồn tại của trái đất cho nhiều thế hệ mai sau. Và bây giờ xin mời các bạn cùng tham gia bình luận dưới video này nhé. Và cũng đừng quên bấm nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ các tập phát sóng tiếp theo của series Yêu Thương Chữa Lành. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ để lan tỏa nó tới nhiều người hơn.